Các quý đồng nghiệp đã trở lại khán phòng. Buổi sáng hôm nay thì theo chương trình chúng ta sẽ nói về một số cái mặt cắt cơ bản, tuy nhiên chúng tôi sẽ tranh thủ mở rộng từ những cái khái niệm cơ bản đó để mà phát triển ra một cái dạng bệnh lý phức tạp hơn. Đặc biệt là trong cái bài này chúng ta nói về hội chứng đồng phân, thì sau cái bài đồng phân này chúng ta sẽ có cái trình diễn siêu âm tim bào thai. Okay, great. So heterotaxy, field diagnosis of heterotaxy. The word heterotaxy comes from the Greek language heteros, which means variable, and taxi, which means arrangement. Cái chữ hội chứng đồng phân hay là hội chứng bất định tạng này nó có nguồn gốc từ cái chữ của Hy Lạp, tức là chữ hetero, có nghĩa là nó có thể thay đổi bất kỳ, và taxi là cái vị trí, thì có nghĩa là chúng ta hiểu một cách đơn giản là cái vị trí của tạng nó có thể thay đổi bất kỳ, chúng ta có thể gọi là hội chứng đồng phân hoặc là hội chứng bất định tạng. I think one of the nicest pictures of heterotaxy comes from the New York Times. From here, it just it's not up there. Uh-oh. No problem. Em coi cái hình video đi. Okay. So heteros and taxi. This is a picture from the New York Times. I think shows the abnormalities in a nice way. But technically speaking, the definition of heterotaxy is a disordered laterality of the abdominal viscera and the thoracic organs and the heart and the heart segments. Nói một định nghĩa là hội chứng đồng phân á, là có nghĩa những cái rối loạn về cái sắp xếp các bên, tức là phân biệt các bên phải bên trái nó rất là rối loạn của cái tạng ở trong ổ bụng, cũng như là các cơ quan trong lồng ngực, cũng như là các phân đoạn của tim. So what that means is that organs with right-left asymmetry can develop mirror image anatomy or just abnormal anatomy. Cái cơ quan này có thể nó sắp xếp theo chỉ là soi gương, hoặc là nó có thể sắp xếp theo kiểu bất kỳ. So we think of heterotaxy in terms of two groups, like right atrioisomerism and left, or asplenia and polysplenia. But I think that it's better to think about heterotaxy just as a spectrum. Could be asplenia on one end, polysplenia on another, or right atrioisomerism on one and left on the other, but many patients are somewhere in the middle. Thì với cái hội chứng đồng phân này chúng ta có thể chia thành hai nhóm, tùy theo cái loại thuật ngữ chúng ta sử dụng, hoặc là theo thuật ngữ cũ chúng ta sử dụng là vô lách hoặc là đa lách. Theo cái thuật ngữ mới chúng ta gọi là cái đồng phân phải, tức là tương ứng với vô lách, hoặc là đồng phân trái tương ứng với lại đa lách. Tuy nhiên với tôi thì bản thân tôi không nên sử dụng một cách rạch ròi như này, mà chúng ta nghĩ là cái hội chứng đồng phân đó là như một cái phổ của bệnh lý, nó có thể thay đổi tùy theo cái mức độ, từ mức độ này, từ cái cực này nó chuyển qua cực kia, nó là một cái phổ bệnh lý như vậy. These are the people that I mentioned earlier this morning, the Van Pragues, and then Bob Anderson, who talk in terms of the Van Pragues talk in terms of polysplenia and asplenia, how I was trained. Bob Anderson talks in terms of right atrioisomerism or left atrioisomerism. This is an unusual book where these great pioneers come together and they talk together, but I don't think it's necessary to go into those details. I'm going to share with you the way I approach heterotaxy in a basic, practical way. Hình này chúng ta thấy ở bên đây là hai vợ chồng của bác sĩ Van Prague, và bên đây là một người anh giáo sư Bob Anderson. Thì hai vợ chồng này sử dụng cái thuật ngữ cũ, đó là thuật ngữ vô lách và đa lách, còn bên này thì sử dụng đồng phân phải và đồng phân trái. Và ở đây là một cuốn sách mà có rất nhiều cái tên tuổi lớn trên toàn thế giới ngồi lại với nhau và viết ra cuốn sách này. Tuy nhiên chúng ta sẽ không đi sâu vào cái vấn đề quá phức tạp, chúng
chúng ta sẽ nói về cái quan điểm của tôi, cái cách tiếp cận riêng của tôi như thế nào với cái hội chứng đồng phân này. I'm going to talk in terms of asplenia. When I say asplenia, you may be thinking right atrial isomerism or bilateral right side, and that's okay. I'm going to use the word asplenia. Tôi thì quen với cái chữ là vô lấp, hội chứng vô lấp. Thì khi mà tôi nói chữ hội chứng vô lấp thì các bạn có thể hiểu đó là cái đồng phân nhĩ phải, có nghĩa là bệnh nhân đó có hai cái nhĩ phải, hình thái là hai nhĩ phải. Hoặc là chúng ta nói là bệnh nhân đó có hai bên phải luôn, tức là cái phía là bên trái cũng là bên phải, tức là bệnh nhân đó sẽ có hai bên phải hoặc là hai nhĩ phải, cùng với cái chữ mà tôi sử dụng đó là vô lấp. And I'll also be using the word polysplenia, which you may also consider as left atrial isomerism or bilateral left-sidedness. Ngược lại, tôi sử dụng cái chữ đa lách thì có nghĩa là đó là hội chứng đồng phân nhĩ trái, nghĩa là bệnh nhân này sẽ có hai cái nhĩ trái mà không có nhĩ phải, hoặc là bệnh nhân này sẽ có hai bên trái mà không có bên phải. And both types, asplenia and polysplenia, can be associated with asplenia or at least functional asplenia, meaning immune dysfunction, as well as intestinal malrotation that may require a Lance procedure. Cho dù là đa lách hay là vô lách đi nữa thì bệnh nhân này luôn luôn có bất thường về mặt cái miễn dịch, bởi vì miễn dịch giống như là một đứa trẻ bị cắt đất, và luôn luôn có sự rối loạn của cái sắp xếp quay của ruột, xoay của ruột nó bị rối loạn. I think this is important to keep in mind because when we counsel patients, it doesn't matter where on the spectrum of heterotaxy, they are all at some risk for immune dysfunction and malrotation of the intestine, so it's good to be able to counsel. Cái thông tin bổ trợ này nó quan trọng là bởi vì cho dù chúng ta gặp một đứa trẻ, một bà thai là mặc dù nó là hội chứng gì nữa, nó ở đâu trong hội chứng này nữa, nhưng nó vẫn luôn luôn có một cái sự suy giảm về mặt miễn dịch và những cái nguy cơ về rối loạn do cái ruột xoay bất toàn. And it turns out, of course, most cases of heterotaxy have heart abnormalities. About 80% have heart abnormalities that can include dextrocardia, systemic and pulmonary venous returns, and inlet and conal truncal defects, as well as other abnormalities of the heart. Trong cái hội chứng này thì chị sẽ thấy là cái bất thường về bẩm tim mạch rất là cao, đến 80% trường hợp, và nó bao gồm một số cái tổn thương này. Thứ nhất là tim bên phải, bất thường về cái hồi lưu tĩnh mạch hệ thống hoặc là tĩnh mạch phổi, bất thường vì cái đường vào hoặc là cái đường ra, tức là cái vách nón. And so you've seen this slide before it already. So this is when we look at a patient with a complex heart like we did yesterday. We had one or two complex hearts. Sometimes we can see all the segments and evaluate them. Sometimes, like yesterday, we can't, so we bring them back, but we can evaluate a complex heart abnormality one segment at a time. Bởi vì cái tổn thương này nó rất là phức tạp, nó liên quan đến nhiều cái tiết đoạn khác nhau, do đó chúng ta giống như ngày hôm qua chúng ta có thể đôi khi chúng ta phát hiện được cái chỗ này bất thường nhưng mà không khảo sát được chỗ khác, thì cuối cùng chúng ta phải cho bệnh nhân nghỉ hoặc là chúng ta làm lại sau để làm sao chúng ta có thể khảo sát hết tất cả những cái phân đoạn đó. So while the 80% of patients with heterotaxy have cardiac abnormalities, many of them also have visceral abnormalities. So starting below the diaphragm, looking at the viscera, splenic abnormalities, either an absent or multiple spleens, is common in heterotaxy, all types of heterotaxy, with a range of different immune dysfunction. So many of these patients are at risk for bacterial infections. Nhắc lại một lần nữa là cho dù cái hội chứng là bên phải hay bên trái gì nữa, thì khi mà chúng ta quét ở dưới bụng thì chúng ta sẽ thấy là hoặc là bệnh nhân này không có lách hoàn toàn, hoặc là chúng ta sẽ thấy có rất nhiều lách nhỏ khác nhau, và cho dù nhiều hay ít lách gì đi nữa thì đứa trẻ này sau này nó vẫn có một cái nguy cơ bị suy giảm miễn dịch, và do đó là cái nguy cơ nhiễm trùng, nhiễm khuẩn rất là cao. There may be the liver can be midline. Cái gan nó có thể nằm ở giữa bụng, nó bắt từ bên này bên phải qua bên trái. And particularly in patients with polysplenia, they are at some risk for biliary atresia, a very severe form of liver disease. Có thể là bệnh nhân cái đường mật nó bị thiểu sản.
as well as at risk for intestinal Như tôi đã malnutrition. nói là đó là cái guồng xoay nó bất toàn. Some of these findings you can see in this chest film or babygram. You can see the heart's on the right. There's pulmonary venous congestion because of TAPVR. There's a midline liver malrotation with the small intestines on the right. Ở đây là một cái hình X-quang, chúng ta thấy thứ nhất là chúng ta thấy cái tim nó nằm phía bên phải, thứ hai nữa là tĩnh mạch phổi nó bị ứ máu do bệnh nhân này bị cái bất thường hồ lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn và có tắc nghẽn. Một cái rõ ràng nữa chúng ta thấy cái gan nó bắt từ bên này qua bên kia, và cuối cùng là cái ruột nó bị xoay không hoàn toàn, mà chúng ta thấy ở đây là cái ruột nó nằm phía bên phải chỗ này. So how common is heterotaxy? It's not that common. Oops. We see it in about 1 out of 10,000 babies. Cái tỷ lệ, cái tần suất có cao hay không? Thực sự thì nó không có cao, tức là khoảng 10.000 lần sinh sống thì có một đứa trẻ bị hội chứng này. So I guess that means like to do 70,000 births a year might be 7 a year. So it's not that common, but we see it a lot in the hospitals because these patients are the sickest patients with heart disease. So a lot of time in a hospital ward, there will be a disproportionate amount of patients with heterotaxy. Như vậy nếu chúng ta tính theo cái cộng đồng chung á, thì khoảng 10.000 đứa trẻ sinh sống ra có một đứa, thì cái tỷ lệ cái số lượng đứa trẻ sinh ra nó không nhiều. Tuy nhiên ở bệnh viện, đặc biệt là ở các khoa tim mạch nhi thì chúng ta thấy nhiều, bởi vì hầu như tất cả những đứa trẻ này đều là những đứa trẻ mắc bệnh tim bẩm sinh rất là nặng và yêu cầu là bắt buộc là phải vào bệnh viện, cho nên chúng ta có cảm giác như là rất là nhiều. And like most disease is more common in men, heterotaxy more common in men 2 to 1. Hầu như giống như rất nhiều bệnh lý khác thì nam giới thì thường bị nhiều hơn, và ở đây cũng vậy, tức là nam nó gấp đôi nữ. So it accounts for only 4% of cases, about 4% of all congenital heart disease. Tính trên tổng cái tim bẩm sinh thì hội chứng đồng phân này nó chiếm khoảng 4%. And again, a disproportionate share of deaths and morbidity related to heart disease is related to heterotaxy. Mặc dù cái tỷ lệ của nó là chỉ 4% trong cái tim bẩm sinh, nhưng mà rõ ràng là cái tỷ lệ mà gọi là cái tử suất cũng như là tần suất của nó rất là cao, bởi vì đây là những cái bệnh lý tim bẩm sinh rất là nặng. So this is a nice summary from Meryl Cohen in this textbook by Jack Reichert, which goes over some of the common findings in patients with asplenia and patients with polysplenia. Ở đây là chúng ta thấy đây là tất cả những cái những đặc điểm bệnh lý thường gặp, thì ở đây là trong cái hội chứng đồng phân phải và đây là hội chứng đồng phân trái. Chúng ta thấy thì sẽ có hai cột như thế này. Now remember, a lot of patients are not strictly in one end, polysplenia or asplenia, but this is a useful guideline because if you know what commonly goes together, if you see one abnormality, you're more likely to be thinking about other abnormalities and easier to pick up abnormalities when you're thinking about them. Mặc dù có một số bệnh nhân nó không phải là hoàn toàn thuộc về hội chứng này hoặc là hội chứng kia, tuy nhiên cái con số này nó giúp cho chúng ta biết là khi mà chúng ta phát hiện được một cái tổn thương này, mà tổn thương này thường đi kèm với tổn thương khác, thì chúng ta sẽ có chú ý khi chúng ta phát hiện tổn thương này thì cố gắng đi tìm phát hiện những cái tổn thương khác mà có thể đi kèm với nó. I'll just mention a few to point out. The second one, interrupted IVC, much more common with polysplenia. Cái đặc trưng thứ nhất ở hàng thứ nhì là chúng ta thấy đó là cái đứt đoạn tĩnh mạch chủ dưới thì thường sẽ gặp trong cái hội chứng đồng phân nhĩ trái, tức là bệnh nhân sẽ có hai bên trái chứ không có bên phải. And extracardiac TAPVR, which we saw yesterday, much more common in asplenia. Cái hàng này là bất thường hồ lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn á, thủy ngoại tiên thường nó sẽ gặp ở trong cái hội chứng đồng phân phải nhiều hơn là bên đồng phân trái. And the next one, the ipsilateral type of pulmonary veins, mainly in polysplenia, that's where the two right veins come all the way to the right, and the two left veins way over here in a common atrium. That's more polysplenia. Thường thì trong cái hội chứng đồng phân nhĩ trái này và hội chứng đa lắc này thì hai cái tĩnh mạch phổi bên trái nó nằm phía cực phía bên trái, còn hai tĩnh mạch phổi bên phải là cực phải nó nằm, nó đổ vào cái nhĩ chung.
chứ nó không có sắp xếp giống như bình thường nữa. And then towards the bottom, left-sided obstructive lesions, mainly in polysplenia, and heart block and bradycardia, mainly in polysplenia. So it's not just that everything bad is asplenia. A lot of things you see more in polysplenia. Chúng ta thấy cái teo van động mạch phổi thì thường sẽ gặp ở trong cái hội chứng đồng phân phải, tức là hội chứng vô lách. Ngược lại trong cái hội chứng đồng phân nhĩ trái thì cái block nhĩ thấp nó gặp nhiều hơn. Again, it's not necessary to memorize this. It's just useful to keep in mind the kinds of things that we need to look at when we're looking at a complex heart defect. We need to be able to exclude these in all cases. Thực sự thì các anh chị sẽ không cần thiết phải nhớ những con số này làm gì, chúng ta sẽ có một cái ý niệm chung vậy thôi. Và khi chúng ta biết trong cái hội chứng này thì thường có những cái gì thường gặp thì chúng ta sẽ cố ý đi tìm nó. Ví dụ như nó thấy một đứa trẻ bị block nhĩ thấp thì coi chừng đó là hội chứng đồng phân nhĩ trái. So now let's turn the page and start to talk about how we use echo. Echo is actually an ideal way to evaluate heterotaxis, and even in the fetus, it's easier in the fetus sometimes to evaluate heterotaxy than after birth. Trong cái hội chứng đồng phân này thì đôi khi chúng ta sử dụng cái siêu âm thì rất là lý tưởng để mà khảo sát cái bất thường này. Thậm chí trong cái bào thai đôi khi chúng ta khảo sát nó còn dễ hơn khi đứa trẻ sinh ra ngoài. So I'll start with just general ideas. First, you want to start, and again, if the baby is in a bad position, you don't have to go in order, of course. But in my mind, as I'm scanning, I'm thinking, have I looked at the visceral situs? Have I looked at this and this? So in general, we want to look at visceral situs. Khi mà chúng ta siêu âm thì chúng ta xây dựng trong đầu một cái trình tự ở trong đầu. Theo trình tự chúng ta sẽ trình bày sau đây. Tuy nhiên, nếu như mà cái vị trí, cái tư thế của trẻ nó không thuận lợi thì làm không theo thứ tự, nhưng mà chúng ta phải luôn luôn nhớ là trong đầu chúng ta có một cái trình tự như vậy để đi theo và không để mất một cái đoạn nào mà chúng ta không siêu âm. And so that includes, of course, the stomach, the IVC, and the descending aorta. Cái quan trọng đầu tiên là chúng ta sẽ phát hiện cái situs, tức là cái sắp xếp của tạng như thế nào, và ở đây chúng ta sẽ coi luôn cả cái tĩnh mạch trụ dưới nó có tồn tại hay không, và nó có cái liên tục cái tĩnh mạch đơn hay bán đơn hay không. Then we of course want to come above the diaphragm and look to see where is the heart, the cardiac position. Và chúng ta coi thử cái vị trí của tim nó nằm cùng bên hay là nằm đối bên so với lại dạ dày. And then it's very important to use the segmental approach when we have a patient with heterotaxy. Segmental approach meaning using sweeps to look one part, one segment to the next segment, looking at the connecting segments, using sweep to show how each segment is connected to the next. Giống như bài trước tôi đã trình bày thì chúng ta sẽ sử dụng các chúng ta quét từ cái phân đoạn này tới cái phân đoạn sau để chúng ta coi thử cái đoạn này nối với đoạn sau thông qua cái nối bình thường hay là bất thường. And it's important, as we were doing yesterday, it's always to try to start in the abdomen to make sure that you have the situs left to right positioning correct before you start to look at the heart. Và dĩ nhiên là với cái mặt cắt đầu tiên đó chúng ta coi thử ở trong bụng có những vấn đề gì bất thường của các tạng hay không. So that includes the stomach and the IVC. Dĩ nhiên là như nãy tôi nói là chúng ta sẽ coi cái vị trí của dạ dày, coi cái vị trí hoặc là sự hiện diện hoặc là không hiện diện của tĩnh mạch trụ dưới. Yeah, when the IVC is abnormal position or absent, it's suggestive of heterotaxy. Nếu như mà chúng ta không thấy cái tĩnh mạch trụ dưới, chúng ta thấy một cái cấu trúc tĩnh mạch mà nó nằm bên cạnh động mạch chủ thì coi chừng đó là cái đồng phân nhĩ trái, tức là chúng ta thấy được cái tĩnh mạch trụ dưới thì có thể là nó không phải là đồng phân nhĩ trái mà nó là đồng phân nhĩ phải, tức là vô lách. So the IVC being posterior can suggest asplenia, or IVC being interrupted can suggest polysplenia. Nếu như mà chúng ta thấy cái tĩnh mạch chủ dưới này mà nó bị đứt đoạn thì coi chừng đó là cái hội chứng sai lách, tức là chứng đồng phân nhĩ trái. And then we want to look at the pulmonary veins, which are very commonly abnormal and very important to know if there's TPVR. Sometimes the veins are hard to see at 20 weeks, and it can be much easier to see at 30 weeks because at that point, about 25% of cardiac output goes to the pulmonary veins at 30 weeks, much less at 20. Chúng ta thấy là cái tĩnh mạch phổi đôi khi ở cái lúc mà thai 20 tuần chúng ta có thể khó phát hiện cái tĩnh mạch phổi, nhưng mà sau đó khoảng 30 tuần
thì cái cung lượng tim phối hợp đó khoảng 25% nó sẽ đổ về phổi, và lúc đó chúng ta sẽ phát hiện được cái tĩnh mạch phổi dễ hơn, và lúc đó chúng ta sẽ phát hiện được bất thường tĩnh mạch phổi dễ hơn vào 30 tuần. So now let's look at visceral atrial situs. Again, I showed you this earlier. On the left is normal, stomach, descending order on IVC, and then sweep up, and you see the heart with a normal axis. Đây chúng ta thấy đây, cái hình ảnh này chúng ta thấy nhiều lần rồi. Đây là cái hình ảnh bình thường, dạ dày với lại tim nó nằm cùng bên, cái động mạch chủ xuống, và chúng ta thấy cái tĩnh mạch chủ ở đây. And then, yeah. And on the right, the abnormality, the stomach is on one side, and then the heart is shifted, the axis is off. Và chúng ta thấy đây là bất thường, chúng ta thấy là cái dạ dày phía bên này, cái tim phía bên kia là rõ ràng nó là bất thường. And here on the left, you could see the azygos, the stomach's on the one side, the heart's on the other, and there's an azygos. And over here on the right, you can see the azygos very posterior. Chúng ta thấy là đây là cái bất thường, chúng ta thấy cái dạ dày bên này, tim bên này, và thông thường ở đây chúng ta sẽ chỉ thấy một cái cấu trúc đó là động mạch chủ, nhưng mà chúng ta thấy bên cạnh nó nằm sát ngay sau cái cột sống đó là một cái cấu trúc tĩnh mạch khác, thì đó là cái tĩnh mạch đơn, azygos. I think we saw this yesterday, and you can see the red, the blue is going the opposite direction. The blue is the azygos. Hôm qua chúng ta siêu âm một ca, chúng ta thấy cái hình ảnh này rồi, và ở đây chúng ta thấy rõ ràng hai cái hình này, hai cái màu, hai cái cấu trúc mạch máu nó đi theo hai hướng khác nhau, nó nằm bên cạnh nhau, nhưng mà một màu xanh, một màu đỏ, thì một là của tĩnh mạch bán đơn và một là của động mạch chủ. And here we can see the abnormalities of systemic venous return. This is an example of a dilated coronary sinus on the right, with the left-sided on the sagittal view. You could show the left-sided superior vena cava draining into the coronary sinus. Chúng ta thấy đây, ở đây chúng ta thấy cái tĩnh mạch bên cái xoang vành nó giãn rộng, tức là nó là biểu hiện của tồn tại tĩnh mạch chủ trên bên trái, và đây nó dẫn vào xoang vành, nó đổ vào xoang vành qua bên phải. There's many different forms of total anomalous pulmonary venous return. This diagram shows you a very abnormal heart with a descending vein with total anomalous pulmonary venous return, which is this one below the diaphragm. But you could also have the veins coming to the coronary sinus. They could be coming up above the heart or to the right atrium, or there could be a mix form with some veins returning one place and other veins returning elsewhere. Chúng ta thấy trong cái sơ đồ này phóng rộng ra, chúng ta thấy ở bên trong tim nó có bất thường rất là nhiều, cả về trong tim, nhóm tim một thấp ở chỗ này, có các buồng tim nó bị thay đổi về kích thước, cái tương quan với nhau. Đi từ dưới lên đây chúng ta thấy thứ nhất là cái tĩnh mạch, vốn cái tĩnh mạch phổi này nó hợp lưu với nhau, nó nằm phía sau nhĩ trái, và nó có một cái tĩnh mạch dẫn xuống đổ vào cái ở cái chỗ tĩnh mạch cửa trong gan, rồi sau đó đổ vào tĩnh mạch dưới. Ở giữa là cái bốn tĩnh mạch phổi nó hợp lưu và nó đổ vào cái xoang vành, cái tiểu tại tim, và trên đó là bốn tĩnh mạch phổi nó hợp lưu và nó đổ vào tĩnh mạch thẳng lên, nó đổ vào cái tĩnh mạch vô danh phía bên trái và qua phía bên phải. Tuy đây là những cái thể bình thường, còn có một số trường hợp nó có thể dưới, một số tĩnh mạch phổi đổ xuống phía dưới này, một số tĩnh mạch phổi đổ phía trên, hoặc là đổ tại tim. Cái này có thể đó là thể phối hợp. Total anomalous pulmonary venous return can be very tough to diagnose, but we'll go over some clues today about how to detect total anomalous pulmonary venous return in your practice. Cái chẩn đoán bất thường hồi lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn đôi khi nó rất là khó để chẩn đoán. Tuy nhiên trong ngày hôm nay thì chúng ta sẽ đi lần lượt, có thể chúng ta sẽ có cách tiếp cận để mà chẩn đoán được cái tĩnh mạch phổi hồi lưu tĩnh mạch phổi bất thường hoàn toàn này. So this is an example of total anomalous pulmonary venous return with the descending vein here on the left. You can see it coming down, turning around, and it always obstructs at the ductus venosus. And here on the right, you can see where it obstructs. Ở đây chúng ta thấy là cái tĩnh mạch nó đi xuống và nó đổ vào ngay cái vị trí của cái ống tĩnh mạch ở trong gan đó. Thì đây ngay cái vị trí mà đổ vào cái ống tĩnh mạch này, đây là cái vị trí mà thừa cái hẹp nhất. Ở đây chúng ta thấy với màu chúng ta sẽ thấy cái chỗ đây là cái chỗ sẽ hẹp. So babies with total anomalous pulmonary venous return below the diaphragm always
will obstruct after birth. The ones above the heart sometimes obstruct. The ones to the heart generally do not obstruct. And that's important because if they are obstructing after birth, they need urgent intervention. Otherwise, these babies may not survive. Cái vấn đề chẩn đoán cái bất thường vào đưa tĩnh mạch phổi mà có tắc nghẽn hay không nó rất là quan trọng. Trong cơ thể mà dưới tim á, tức là đi qua xuống dưới cơ hoành và xuống tim đổ vào cái ống tĩnh mạch này thì hầu như 100% là nó có tắc nghẽn. Với cái thể trên tim á thì có lúc nó bị tắc nghẽn, có lúc thì không. Thể trong tim hoặc là thể tại tim nó ít khi nó tắc nghẽn. Nếu như chúng ta chẩn đoán được tắc nghẽn rồi thì cái việc xử lý chúng ta phải xử lý cấp cứu. Còn nếu không á mà chúng ta không chẩn đoán được hoặc là chúng ta không xử lý cấp cứu được, trong trường hợp tắc nghẽn này bệnh nhân sẽ nhanh chóng tử vong. So as we're going through the heart segmentally in terms of heart position, visceral situs, pulmonary systemic venous returns, now we'll go to the atrioventricular connection. Từ nãy giờ chúng ta nói về cái tĩnh mạch theo cái tiết đoạn phân đoạn rồi, chúng ta đi qua tĩnh mạch rồi, tĩnh mạch hệ thống tĩnh mạch phổi rồi, bây giờ chúng ta nói về cái nhĩ, nói về tầng nhĩ. So we want to look at how are the atria connected to the ventricles. Sau đó chúng ta sẽ coi là cái nhĩ này nó nối với lại thất như thế nào. I don't know. Is this okay? The noise? It's okay. Okay. So I went over this. Maybe now I can talk to you briefly if you're interested. The hand rule helps determine whether the heart is D-looped or L-looped. It corresponds to the situs of the ventricles. If the ventricle is a normal situs, it's D-looped. That's normal. If the ventricles are embryologically, if they loop the other way, it's called L-looped. That's abnormal. Bây giờ tôi nói qua một cái khái niệm hơi phức tạp một xíu là chúng ta sử dụng cái bàn tay để phát hiện là trong quá trình hình thành bào thai, từ lúc mà tim nó là một cái ống tim nó quay qua bên phải hay là quay qua bên trái. Khi mà cái ống tim nó quay qua bên phải một cái chúng ta gọi là đi lúc, thì đó là bình thường trong tất cả các trường hợp bình thường. Còn nếu như tim mà nó quay qua bên trái một cái thì chúng ta gọi là eo lúc, thì đó là bất thường. So this is important. Em ơi, chắc là phải chỉnh cái này là nó ồn quá. Yeah. This is important because, for instance, an L-looped heart may be at higher risk for heart block. Em ơi, chắc là đưa trong cầm micro được phải anh, cái này nó ồn nó sẽ bị ảnh hưởng. Okay, maybe it's better. So I'll just briefly tell you the right hand. What we do is we put the right hand. The right hand should quote unquote fit the right ventricle. So over on here, this is a normal heart, a normal right ventricle. The right hand can fit the thumb on the inflow, the fingers in the outflow, and the palm against the septum. That's the right ventricle, that's normal. The right hand fits it, that means the heart is D-looped. Cái nguyên lý đầu tiên là chúng ta nói về nguyên tắc bàn tay phải. Thì bàn tay phải nó sẽ phù hợp với lại cái thất phải. Thì khi chúng ta tưởng tượng là chúng ta bỏ cái thành thất phải đi, thì chúng ta đưa cái bàn tay vào, thì những cái ngón tay này nó vào đường thoát, còn cái ngón tay cái thì vào đường vào. Thì cái lòng bàn tay nó sẽ úp vào cái vách liên thất phía mặt phải của vách liên thất. Thì đó là cái cấu trúc bình thường. This is not something you need to do, but I find it interesting. On the right, you know that's a right ventricle because there's conus. The tricuspid valve is far from the aortic valve, so that's a right ventricle, but that's a left hand that fits it, not a right hand. It's a left hand that fits the right ventricle, so that's a L-looped heart. Chúng ta thấy giống như này, nói sơ qua cái chúng ta thấy đây là cái van ba lá này, đây cái van động mạch phổi nó cách nhau có một khoảng cách đây. Tuy nhiên ở đây chúng ta không bỏ cái tay phải vào được mà chúng ta bỏ vào tay trái, tức là cái tay trái nó sẽ cái ngón cái nó vào cái van ba lá, cái ngón tay kia vào cái van động mạch phổi. Thì đây nó là cái tay trái nó phù hợp, thì đó là cái trong bào thai cái ống tim nó quay qua bên trái. Okay. You don't need to learn that. Most cardiologists don't do it, but I enjoy it. Các anh chị không cần phải học thuộc cái này, bởi vì chỉ cho các bác sĩ tim mạch nhi mà không phải là tất cả các bác sĩ tim mạch nhi đều học cái này. So now we next look at the ventricular arterial connections. Sau đó chúng ta đi tiếp thêm một cái đoạn nữa là chúng ta coi cái kết nối giữa thất và cái đại động mạch như thế nào.
And what's this? This is Cái này là gì? transposition. Yeah. So we'll go over that all the pathology later today. That's we look at the outflow tract abnormalities. Many patients with heterotaxy will have outflow tract abnormalities, including especially pulmonary outflow tract obstruction. Pulmonary stenosis very common with heterotaxy. Cái hình trước đó là cái một trường hợp chuyển vị đại động mạch chúng ta sẽ nói trong các phần sau. Tuy nhiên quay trở lại cái hội chứng đồng phân thì chúng ta biết là trong cái hội chứng đồng phân, đặc biệt là đồng phân nhĩ phải, thì hầu như luôn luôn có sự hiện diện của cái bất thường đường thoát, và đặc biệt là đường thoát thất phải, tức là cái động mạch phổi nó bị bất thường. But in contrast, systemic outflow tract obstruction like aortic stenosis or coarctation is much less common in heterotaxy, and when it occurs, it's generally in patients with polysplenia. Ngược lại, cái hội chứng tim trái thiểu sản thì nó lại ít gặp trong cái hội chứng này. Và một khi nó xuất hiện á, nó có xuất hiện thì thường nó chỉ xuất hiện trong cái hội chứng đồng phân nhĩ trái chứ không phải là trong đồng phân nhĩ phải. And because of the possibility for outflow tract obstruction, babies with heterotaxy are at risk for ductal dependent heart disease, so you want to monitor for retrograde ductal flow in the fetus. Bởi vì có thể có bất thường về cái đường thoát, đặc biệt đường thoát thất phải á, cho nên có thể là tứ máu phổi nó phụ thuộc vào ống động mạch. Do đó các anh chị phải coi lại, khi chúng ta phát hiện chúng ta phải coi được cái dòng máu ở trong qua cái ống động mạch như thế nào, nó phải là đi ngược dòng hay không, và khi đi ngược dòng thì coi chừng đó là trường hợp mà phụ thuộc ống sau khi sinh ra. So atrial bradycardia and heart block, as I mentioned earlier, that generally occurs in the presence of polysplenia. You could get a slow heartbeat because you have no sinus node, or you can have actually heart block develop from early on, or it may not be until third trimester, even after birth. Chúng ta thấy là đôi khi trong trường hợp mà đồng phân nhĩ trái á, thì bởi vì coi như là mình hiểu đơn giản là có hai cái nhĩ trái cho nên không có nhĩ phải. Không có nhĩ phải thì nó sẽ không có cái nút xoang, do đó nó sẽ không có nút chủ nhịp đây, cho nên đôi khi trong trường hợp mà đồng phân nhĩ trái đó nó sẽ bị nhịp rất là chậm hoặc là bị block như thế. So, a few more slides to go over the delivery planning that fetal patients with heterotaxy, generally we want to deliver these babies at a tertiary care center if we expect that there may be abnormalities, which many of these babies have abnormalities that require early intervention, either cardiac or otherwise. Về mặt xử trí thì khi mà chúng ta chẩn đoán được đứa trẻ bị hội chứng đồng phân nhĩ á, thì thường chúng ta yêu cầu cái người mẹ sẽ sinh ở cái bệnh viện tuyến cuối, đôi khi là bệnh viện đại học, bệnh viện cấp 3 đó, thì ở mình là bệnh viện tuyến cuối, nơi mà có thể thực hiện được cái can thiệp sau sinh, cấp cứu được. We generally like to deliver these babies, as all babies, as most babies, as close to term as possible. Dĩ nhiên là với tất cả những đứa trẻ sinh ra thì chúng ta muốn làm sao giữ cho đứa trẻ sinh ra tới đủ tháng càng tốt. Thì trong trường hợp này cũng vậy. And we generally like to deliver these babies vaginally, not by C-section. The only ones by C-section are generally those with obstructed total anomalous pulmonary venous return or complete heart block. Those are babies that are difficult to monitor in the case of heart block, or may require early intervention with a pacemaker or relief of the obstruction in the case of TPVR. Dĩ nhiên là chúng ta sẽ khuyến khích sinh ở đường dưới, ngã đạo hơn là mổ đẻ. Tuy nhiên chỉ có hai trường hợp, một là cái bất thường hồ lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn mà bị tắc nghẽn chúng ta chẩn đoán được rồi, hoặc là bệnh nhân có đứa trẻ nó có bị block nhĩ thấp hoàn toàn. Bởi vì nếu chúng ta sinh đường dưới thì chúng ta sẽ rất là khó theo dõi cái đứa trẻ được, khó kiểm soát được, cho nên chúng ta sẽ sinh chủ động để mà có thể đặt cái máy tạo nhịp tạm thời, hoặc là chúng ta mổ sớm để giải quyết cái tắc nghẽn đó. Now, many patients with heterotaxy do very well. Many do not do well, but many do very well. So the ones who have a more concerning prognosis are the ones who may have a single ventricle. Thông thường thì một số đứa trẻ mà bị hội chứng này nó vẫn có cái tiên lượng tốt. Tuy nhiên khi một đứa trẻ mà nó có một số yếu tố sau đây thì chắc chắn là cái tiên lượng sẽ rất là xấu. Ví dụ như thứ nhất là tim một thấp chức năng, obstructed TAPVR, hoặc là cái bất thường hồ lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn mà có tắc nghẽn, heart block, block nhĩ thấp,
significant valvular regurgitation, và đặc biệt là cái hở van nhĩ thất nặng, restrictive foraminal valley, cái lỗ bầu dục hạn chế, hydrox, phù thai, or associated structural abnormalities outside of the heart. dĩ nhiên là nếu như cái trẻ đó ngoài cái việc bị hội chứng đồng phân nhĩ đó mà nó kèm thêm một số cái dị tật bẩm sinh khác bên ngoài tim thì đó cũng là một cái yếu tố làm tăng cái tim lượng nặng. And of course, those with chromosomal abnormalities and syndromes have a more guarded prognosis. Hoặc là cái bất thường về cái nhiễm sắc thể, thì đó là những cái dấu hiệu tim lượng nặng. So, let's see. This is a baby that I saw a while ago that I thought had Down syndrome, had positive markers and non-invasive genetic screening, and you can see looks like an AV canal, and then it's hard to see here, but the pulmonary veins were ipsilateral. Some were coming to the right here, and some were coming to the left. Chúng ta thấy đây là một cái đứa trẻ nghi ngờ bị hội chứng Down. Chúng ta thấy ở đây giống như là một cái van nhĩ thất chung. Cái hình này nó khó thấy nhưng mà có vẻ như bên này là cái tĩnh mạch phổi nằm một nhóm thì nó nằm phía bên này, còn bên này cùng cái thì nó nằm xa, đối xa cái bên kia chứ nó không nằm gần nhau. But it turns out this baby did not have trisomy 28. This baby had heterotaxia, had polysplenia with an AV canal of common atrium and ipsilateral veins. Tuy nhiên mới đầu thì chúng ta nghi ngờ là bệnh Down, nhưng mà sau đó khi làm xét nghiệm thì đứa trẻ là không có bị bệnh Down, mà nó lại là một cái hội chứng là đa lách, tức là đồng phân nhĩ trái. So it's useful just to keep in mind what kinds of things may go together when we're evaluating hearts with complex findings. Chính vì vậy mà chúng ta phải luôn luôn lưu ý là có thể có những bất thường này đi kèm với những bất thường khác. Cho nên khi chúng ta phát hiện bất thường này thì chúng ta phải cố ý chú ý theo dõi những bất thường khác. So to finish up, then the segmental approach is how we think about the heart as we're scanning it. It begins with the abdominal viscera vessels and the cardiac position. Cái đầu tiên, cái thông điệp đầu tiên chúng ta nói là luôn luôn tuân thủ theo cái nguyên tắc là tiếp cận theo phân đoạn của trình tự, và chúng ta xây dựng trong đầu mình một cái tiếp cận như vậy. Mặc dù như hồi nãy tôi nói đôi khi có tư thế của thai nó không phù hợp thì chúng ta có thể quay trở lại làm sau, nhưng mà chúng ta luôn luôn, nếu mà có thể thì chúng ta luôn luôn bắt đầu bằng cách là khảo sát cái tạng trong ổ bụng, khảo sát cái mạch máu, và sau đó chúng ta khảo sát cái vị trí tim cũng như cấu trúc tim. Then we look at the pulmonary veins, very important, but can be harder to see early on. So these patients it's another reason to bring patients back, particularly with heterotaxia, is pulmonary veins are easier to see closer to 30 weeks sometimes. Cái khảo sát cái tĩnh mạch phổi, bất thường tĩnh mạch phổi hay không thì trong những cái thai kỳ sớm ở giai đoạn đầu thì khó phát hiện, nhưng mà sau đó khoảng 30 tuần chúng ta phát hiện cái dễ hơn. There can be something I haven't talked about as much as there can be progression of disease. You can develop over time obstruction of pulmonary veins or the foraminal valley. You can develop outflow tract obstruction, AV block, valvular regurgitation, or hydrox. Things that may not be there at 18 weeks, 20 weeks. So these babies need to be followed closely for the development of these issues. Cái bệnh lý này nó không phải là bệnh lý tĩnh, mà nó có thể là nó diễn tiến theo khuynh hướng là càng ngày có thể nó nặng hơn. Khi nãy tôi quên không trình bày thì những cái diễn tiến nặng hơn có thể là đầu tiên chúng ta không thấy cái bất thường về tĩnh mạch phổi, mà không bất thường tĩnh mạch phổi không có tắc nghẽn, nhưng sau đó nó có thể tắc nghẽn, hoặc cái lỗ bầu dục mới đầu nó bình thường nhưng sau đó nó có thể hạn chế, cái đường thoát nó cũng có thể bị tắc nghẽn dần, xuất hiện mới cái lốc nhĩ thất, hoặc là cái van nó sẽ hở, hoặc là cái phù thai nó sẽ xuất hiện trong giai đoạn sau này mà trong giai đoạn đầu chúng ta không phát hiện được. Chính vì lý do đó mà khi mà chúng ta siêu âm phát hiện như thế này thì chúng ta phải theo dõi rất là sát. There's a most guarded prognosis for ablations with a single ventricle, or especially if there's heart block or obstructed TAPVR. Cái tiên lượng nó tương đối là dày dặt trong trường hợp là đứa trẻ đã có tim một thất chức năng, đặc biệt là có cái lốc nhĩ thất hoàn toàn, hoặc là có cái bất thường hồ lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn mà bị tắc nghẽn.
But it's remember that not every baby and not every fetus follows the rules. Some babies who you would think have a very poor prognosis can actually do very well. Tuy nhiên là không phải là tất cả cái bào thai nào nó cũng đi theo cái dự liệu của mình. Đôi khi chúng ta nghĩ là nó rất là xấu nhưng mà đôi khi nó lại rất là tốt. This is one of my patients that I saw before birth with a single ventricle, obstructed veins, DORV, asplenia, unbalanced canal, who's actually getting close to his spontan. He's 4 years old. He's a wonderful boy. You would never know that he has any problem. And just a few years ago, this was universally a fatal lesion. So we need to keep in mind there are babies who actually can do very well. Đây là một cái bệnh nhân của tôi thì trước đây phát hiện trước sinh với cái chẩn đoán là hội chứng đồng phân nhĩ phải, cái kênh nhĩ thất hoàn toàn mất cân bằng, cái thất phải hai đường thoát, bất thường hội lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn bị tắc nghẽn, và sau đó thì chúng ta có phẫu thuật theo hướng một thấp, chúng ta phẫu thuật lên sinh và sau này chúng ta sẽ đi phẫu thuật phong tân. Thì đứa trẻ này có vẻ rất là tốt. Xin cảm ơn.